cả bình tĩnh nha, tất cả nằm xuống nha. Tất cả xuống nha cả nhà. Nằm xuống nha. Không nằm xuống là cái đầu ở trên luôn á. Nằm hết trên một bên là đổ luôn. Không nằm xuống là cái trán của mình này còn mấy cọng tóc nha. Có cái bằng nữa kìa. Chỉ cái tự thấy dính mấy cái đầu. Rồi cái bằng này không có trái ta. Gì đâu, địa hình phức tạp quá. Nằm dọc theo con sông Tiền thơ mộng, Tiền Giang được biết đến là một vùng đất đặc trưng của văn hóa sông nước miền Tây Nam Bộ. Nơi đây nổi tiếng khắp đất Việt bởi sự trù phú, đất đai màu mỡ, tùy nhiên, phong cảnh hữu tình. Đến với Tiền Giang, du khách sẽ được trải nghiệm nhiều điều thú vị như đi chợ nổi hay khám phá miệt vườn, và đặc biệt cảm nhận được cái tình người ấm áp, một nét đặc trưng của miền Tây.